Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Với suy nghĩ mình là kẻ mạnh, không ít thanh niên đã tỏ thái độ xem thường người khác, nhất là những người có ngoại hình kém thua mình. Nhưng chính cái suy nghĩ như vậy đã khiến một vài thanh niên phải ôm hận khi bắt nạt nhầm những võ sĩ, thậm chí là những võ sĩ MMA. Cái kết của những ngựa non háu đá khi gặp những tay đấm thực thụ sẽ như thế nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá trong video. Thanh niên xem thường võ sĩ, 25 cái kết khiến kẻ bắt nạt ôm hận. Võ sĩ George Brunner tỏ vẻ khinh thường ra mặt và còn cười khẩy khi thấy đối thủ mình là võ sĩ béo Sam Papi. Và dù thân hình có phần lùn và khá dư mỡ, thua xa body 6 múi của George. Tuy nhiên khi lên sàn, Sam Papi di chuyển rất linh hoạt, ra đòn nhanh mạnh, đã khiến George biết thế nào là đừng trong mạch mà bắt hình dong. Người đàn ông không mặc áo vốn là giang hồ và chuyên đi gây chuyện. Trước đó, người đàn ông đã bị cảnh sát bắt vì hành động cướp đồ của một ông lão. Giờ đây, người đàn ông tiếp tục tỏ ra hổ báo, đến thách thức với một võ sĩ MMA có vóc dáng khá nhỏ nhắn. Tưởng thế là dễ ăn, nhưng sau vài cú ra đòn, tên giang hồ đã phải thét lên xin dừng trận đấu. Nghĩ rằng mình tài giỏi hơn đối thủ, nên võ sĩ tóc vàng vô tư nhún nhảy, còn lêu lêu chọc tức đối phương. Đến khi bị đấm không trừ phát nào, anh chàng mới hối hận không kịp khi xem thường đối thủ. Sau màn nhảy nhót vui vẻ cà khịa đối thủ, võ sĩ Tom Hamaguchi của Nhật Bản đã nhanh chóng bị nghiệp quật vì bị đối thủ knock out khi vừa mới lên sàn vài chục giây. Cao thủ thiếu lâm trước khi so gan không quên biểu diễn những chiêu thức tuyệt học, cùng với kim cang bắc hoại thần công khiến ai cũng ngưỡng mộ. Nhưng tới khi vào trận, võ sĩ Kung Fu lại bị võ sĩ Muay Thái đánh không chờ đợi kịp.
Sau khi bị chê cung phu Vịnh Xuân chỉ để biểu diễn và nhiều học viên chuyển sang học boxing thực tế, võ sĩ Vịnh Xuân đã có màn combat ngay và liền ở câu lạc bộ boxing ở Hải Phòng. Và cái kết là võ sĩ cung phu bị đấm không trừ phát nào. Giao lưu giữa đây là Bách, bên boxing của MMA Đất Cảng. Bắt tấn công khá là đơn giản. Vừa sức thôi, Bách để vừa sức thôi, đánh bình thường. Quăng á, bị quăng rồi. Kevin Holland là một tay đấm UFC chuyên nghiệp. Trong các video tập luyện được anh đưa lên mạng, đều có một anh hùng bàn phím bình luận đấm như CC và còn liên tục trách khiêu khích Kevin. Nhưng anh chàng không quan tâm. Đỉnh điểm khi anh hùng bàn phím tìm đến tận nơi tập của Kevin để thách đấu, và võ sĩ UFC đã dạy cho nam thanh niên kia một bài học nhớ đời. Ở diễn biến khác, cựu võ sĩ UFC Joey Riggs cũng bị một người đàn ông tự xưng võ sĩ Quyền Anh tay tròn hay nhất thế giới cà khịa trong nhiều ngày. Và Joey đã cho anh hùng bàn phím biết thế nào là lễ độ. Stand. Come on, you're good. Yeah, it's like a break there, man. Thay vì tập trung vào trận đấu, anh chàng võ sĩ tóc dài lại có màn nhảy hip hop cực sung chỉ để trêu đối thủ. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Và anh chàng đã phải trả giá đắt khi bất ngờ nhận cú đấm hạ knockout nhanh như tia chớp từ đối thủ. Trước thềm trận đấu, võ sĩ người Trung Á Norov Azibert đã có pha lớn tiếng để khỉa đối thủ của mình. Chỉ tiếc anh đã chọn nhầm người, bởi vào thi đấu, võ sĩ Pablo Eduardo đã chứng minh mình không phải là người dễ bắt nạt khi sử dụng nhu thuật hạ đo ván Norov chỉ trong thời gian ngắn. Là người thi đấu ở góc đài đỏ và ở phía đối diện anh ở góc đài xanh là Pablo Eduardo. Hai đòn đá low kick rất nhanh nhưng ngay lập tức Pablo Eduardo lao tới với đòn bẻ chân quen thuộc. Cần lưu ý rằng những đòn heel hook trong các sự kiện của FC 23 là được phép và bây giờ là một đòn knee bar. Một câu trả lời quá nhanh của Pablo Eduardo. Thực sự Norov Azibek còn chưa kịp nhận ra đối phương làm gì thì anh đã phải đập tay xin thua. Fighters dengan julukan Zen Walk from KFG Tiger Lúc chào sân, võ sĩ Adi Parianto đã tỏ ra hộ báo cáo trùng kiểu "Mày xong rồi". Nhưng đến lúc thi đấu, anh chàng đã nhanh chóng bị võ sĩ Brando Mamana hạ gục nhanh, tiêu diệt gọn chỉ bằng một cú đá. Dia memiliki statistik submission yang sama. Sama, betul. Dari kedua. Spinning back itu ya. Wow. Tepat mengenai rahang ya. Kita Ra đòn sai luật với đối thủ mặc áo đỏ, võ sĩ cởi trần bị trọng tài nhắc nhở, sau đó sự thua. Không chấp nhận với quyết định của trọng tài, anh chàng đã có phản ứng khá quyết liệt, khiến trọng tài nổi giận và quật ngã nam võ sĩ không một động tác thưa.
tượng hơn trình hoặc thanh áp đảo mới dở thói khinh địch, thách thức đối thủ. Dù đang ở thế thua, bị đấm tơi tả, Andre Ewell vẫn tỏ ra ngông cuồng, giơ hai tay lên làm động tác như kiểu mời gọi đối thủ đánh mình. Và thế là võ sĩ người Canada Charlie Jordan lập tức ra đòn, giáng cho Ewell một cú đạp như trời giáng. Đôi khi tự tin là tốt, nhưng tự tin như chàng trai võ sĩ đường phố này thì không nên các bạn à. Có lẽ vì ảo tưởng sức mạnh, võ sĩ đường phố đã tự tin vô lò võ Muay để thách đấu. Và cái kết, dù võ sĩ Muay không ra tay hết sức, nhưng võ sĩ đường phố vẫn bị đánh lên bờ xuống ruộng. Nếu như võ sĩ Anderson Silva tập trung thi đấu hơn, thay vì ở đó bày trò trêu đùa và tỏ ra coi thường đối thủ, thì với những ưu thế về thể lực, chiều cao và kỹ năng chiến đấu, anh chàng đã không bị đánh thua và thảm hại như thế. Trong một trận đấu diễn ra tại Panama vào năm 1993, một võ sĩ có tên Gringo tự nhận mình là một cựu lính Mỹ. Anh chàng võ sĩ này lên sàn đấu và tuyên bố thách thức tất cả những người đang có mặt. Và một khán giả có tên Bolo đã chấp nhận lời thách đấu. Vì quá tự tin vào bản thân và không coi đối thủ ra gì, Gringo đã khiêu khích đưa mặt ra thách thức đối thủ đấm. Ai ngờ đối thủ đấm thật và đấm đúng một cú khiến Gringo ngã gục. ¡Lo sentó! No fue allá al Golfo Pérsico. Además le habían pegado por todos lados. Es un G.I. Joe de pacotilla, mira. ¡Ay! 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 Dù khá bản lĩnh và linh hoạt trong quá trình thi đấu, nhưng sau khi tránh được một số pha ra đòn của đối thủ, võ sĩ Rafael Alves đã tỏ ra kiêu ngạo, liên tục có những hành vi khiêu khích, chọc giận đối phương. Sự ngông cuồng và khinh địch đã khiến võ sĩ người Brazil nhận cái kết vừa đánh vừa đau. Right at the rib, yeah. Oh, he must have caught that floating rib. That sucks. It's a little tight right there. True dope. Yeah, that one sucks. And look at the delayed reaction. Right, a little bit delayed. Yeah, you feel it. Like... Cái kết của võ sĩ nào làm bạn cảm thấy đáng đời nhất vì những hành động ngạo mạn xem thường đối thủ của họ? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!